Xin chào các bạn. Trong biên niên sử địa chính trị Trung Đông, năm 2026 sẽ được ghi nhớ như thời điểm mà chính sách kiềm chế chiến lược của Mỹ chính thức nhường chỗ cho học thuyết cưỡng ép toàn diện. Khi các nhóm tàu tác chiến sân bay áp sát eo biển Hormuz và những báo cáo tình báo xác nhận rằng Tehran đã chạm tay vào ngưỡng cửa hạt nhân, thì Washington không còn đứng trước một lựa chọn ngoại giao thuần túy nữa, mà là một mệnh lệnh sinh tồn về trật tự thế giới do họ dẫn dắt. Giờ đây, trong vòng xoáy của những lệnh trừng phạt và khói súng, Mỹ có vẻ đang đặt cược tất cả vào một ván bài có thể thiêu rụi cả bản đồ năng lượng toàn cầu. Phải chăng đây là một hành động tự vệ tất yếu trước ngưỡng cửa hạt nhân, hay là một bước đi tàn khốc để tái định hình sức mạnh trong một kỷ nguyên đầy biến động? Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng bước vào chiều sâu của những toan tình chính trị và nỗi niềm thời đại để hiểu tại sao một cường quốc đang khao khát rời khỏi những cuộc chiến không hồi kết như là Mỹ lại sẵn sàng đặt ngón tay vào nút bấm khai hỏa nhằm đến Iran. Trung Đông 2026, lưỡi gươm treo trên đầu Iran. Trong bầu không khí đậm đặc khói súng và những toan tình chính trị của đầu năm 2026, Trung Đông lại một lần nữa đứng trước giờ G. Những bước chân dồn dập của các nhóm tác chiến tàu sân bay Mỹ hướng về vịnh Ba Tư không chỉ là đòn di chuyển quân sự thuần túy, mà đó là nhịp đập của một canh bạc vĩ mô với ranh giới giữa hòa bình và tro tàn mong manh hơn bao giờ hết. Cuộc đối đầu này là hệ quả của một chuỗi sự kiện kéo dài từ cách mạng Hồi giáo năm 1979 qua những năm tháng rạn nứt về thỏa thuận hạt nhân Iran, và đặc biệt là sau chiến dịch không kích búa nửa đêm vào các cơ sở làm giàu uranium của Iran vào mùa hè năm 2025. Nhưng nếu như quá khứ là những cuộc vờn nhau qua lực lượng ủy nhiệm, thì năm 2026 đánh dấu một chương mới tàn khốc hơn, bởi vì Mỹ không còn chấp nhận một quốc gia Hồi giáo đứng bên ngưỡng cửa hạt nhân nữa. Trong khi Iran sau các đợt phải hứng chịu các đòn đánh trực diện vào lãnh thổ từ năm ngoái thì cũng không còn gì để mất. Sự kiện Washington bắt giữ Tổng thống Venezuela vào tháng 1 năm 2026 như một gáo nước lạnh dội vào niềm tin của Iran, minh chứng cho một học thuyết mới can thiệp đầy quyết liệt của Tổng thống Donald Trump. Giờ đây, mỗi hải lý mà hạm đội Mỹ tiến gần hơn tới eo biển Hormuz đều mang theo sức nặng của gần nửa thế kỷ thù địch, biến vịnh Ba Tư trở thành một thùng thuốc súng mà ngòi nổ đang nằm trong tay của những cái đầu nóng nhất mọi thời đại. Trọng tâm của đợt tăng tiếp viện rầm rộ như hiện nay là sự hiện diện đầy uy lực của các nhóm tác chiến tàu sân bay USS Abraham Lincoln, vốn là hiện thân cho sức mạnh siêu cường của Mỹ. Pháo đài nổi chạy bằng năng lượng hạt nhân này đã tiến sâu vào khu vực của Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ, vốn thả neo kiêu hãnh trên vùng biển Ả Rập. Tại đây, không đoàn số 9 nằm đấm thép của hạm đội đã sẵn sàng, với sự xuất hiện của các tiêm kích tàng hình thế hệ thứ 5 F-35C Lightning II phối hợp cùng với sát thủ điện tử EA-18G Growler. Mỹ không chỉ muốn kiểm soát bầu trời mà còn sẵn sàng làm tê liệt hoàn toàn hệ thống phòng không đa tầng của Tehran ngay từ những giây đầu tiên. Ngoài ra, bao quanh Abraham Lincoln là một lớp giáp bảo vệ không thể xuyên thủng từ hải đội khu trục hạm 21 với các tàu khu trục tên lửa dẫn đường đã tạo nên một mạng lưới hỏa lực Aegis dày đặc. Với hệ thống phóng thẳng đứng Mk-41 mang theo sứ giả hủy diệt BGM-109 Tomahawk, các chỉ huy Mỹ sở hữu khả năng thực thi những đòn tấn công vào sâu trong nội địa Iran mà vẫn duy trì được khoảng cách an toàn từ vùng biển quốc tế. Không dừng lại ở hải quân, cọng kìm thứ hai được siết chặt từ đất liền. Việc điều chuyển phi đội tiêm kích viễn chinh 494 với các máy bay F-15E Strike Eagle từ Anh Quốc đến Jordan là một nước cờ mang tính biểu tượng cao. Được mệnh danh là đại bàng tấn công, F-15E là công cụ hoàn hảo cho kịch bản mà Washington đang dự tính. Đó là thâm nhập sâu và phá hủy các cơ sở hạ tầng kiên cố, những hầm ngầm hạt nhân nằm sâu trong lòng núi đá mà các loại vũ khí thông thường không thể chạm tới. Hơn nữa, do hiểu rõ bản năng trả đũa bằng tên lửa đạn đạo của kẻ thù, nên Mỹ đã thiết lập một hệ thống phòng thủ đa tầng chưa từng có. Việc triển khai trung tâm điều hành phòng không tại Qatar vào ngày 12 tháng 1 năm 2026 chính là lời giải cho bài toán hiệp đồng tác chiến. Các hệ thống phòng thủ THAAD tại Israel, UAE cùng dàn Patriot trải dài khắp Kuwait và Jordan đã tạo thành một vòm sắt khổng lồ, sẵn sàng đánh chặn mọi nỗ lực phản kháng từ Tehran. Với sự bổ sung 5.700 binh sĩ từ nhóm tàu sân bay, tổng quân số Mỹ tại Trung Đông hiện đã chạm mốc 50.000 người, một con số đủ lớn để chuyển trạng thái từ răn đe sang tấn công tổng lực chỉ trong một mệnh lệnh. Vậy tại sao Mỹ lại muốn tấn công Iran? Đầu tiên có lẽ là nỗi ám ảnh về một Bình Nhưỡng thứ hai. Trải qua hàng thập kỷ căng thẳng,
thì đến nay, thời gian dành cho những giải pháp ngoại giao nửa vời hay là những lời hứa hẹn trên bàn đàm phán đã thực sự cạn kiệt. Bước sang năm 2026, các báo cáo tình báo kỹ thuật dựa trên dữ liệu vệ tinh và các mẫu thử tại hiện trường đã đưa ra một kết luận rúng động. Iran không còn ở ngưỡng cửa nữa mà họ đã đặt chân vào phòng khách của câu lạc bộ hạt nhân. Việc Tehran đẩy mức làm giàu uranium lên ngưỡng 90% tại cơ sở ngầm Fordow, mức độ tinh khiết tối thiểu để chế tạo vũ khí hạt nhân, đã biến bóng ma hạt nhân trở nên hữu hình hơn bao giờ hết. Washington hiểu rằng họ đang đứng trước một cửa sổ cơ hội cuối cùng. Nếu không quyết liệt hành động, cường quốc này sẽ phải đối mặt với một Iran không thể đụng tới trong tương lai gần. Một khi đầu đạn hạt nhân đầu tiên được lắp đặt trên tên lửa hành trình Soma hay là tên lửa đạn đạo Khorramshahr 4 thì mọi lựa chọn quân sự của Mỹ sẽ bị tê liệt bởi học thuyết răn đe hạt nhân, tương tự như cách mà Bình Nhưỡng đã thành công trong việc loại bỏ khả năng bị tấn công bởi các cường quốc. Đặc biệt, nếu như Triều Tiên là một sự đã rồi với kho vũ khí ước tính từ 50 cho đến 90 đầu đạn dựa trên công nghệ plutonium và các mẫu máy ly tâm cũ, thì Iran của năm 2026 là một thực thể đáng sợ hơn gấp bội nhờ trình độ khoa học vượt trội. Trong khi Bình Nhưỡng bị cô lập và phải tự lực cánh sinh với nguồn tài nguyên hạn hẹp, thì Tehran đã tận dụng nhiều thập kỷ hội nhập và khai thác công nghệ để xây dựng dàn máy ly tâm thế hệ mới IR-6 và IR-9. Những con quái vật kỹ thuật ấy có tốc độ làm giàu uranium nhanh gấp nhiều lần so với những gì mà Triều Tiên đang sở hữu, cho phép Iran có khả năng chuyển trạng thái từ dân sự sang quân sự chỉ trong vỏn vẹn 2 tuần. Đáng lo ngại hơn, dù Triều Tiên đã sở hữu tên lửa đạn đạo liên lục địa có thể bắn tới Mỹ, nhưng độ chính xác của chúng vẫn là một dấu hỏi lớn. Ngược lại, Iran đang sở hữu kho tên lửa đạn đạo lớn nhất và tinh vi nhất tại Trung Đông với sai số cực thấp, có thể biến căn cứ của Mỹ và đồng minh trong khu vực trở thành tro bụi. Như vậy, việc để Iran sở hữu vũ khí hạt nhân không chỉ là thêm một quốc gia vào câu lạc bộ nguyên tử mà sẽ kích hoạt một phản ứng dây chuyền thảm khốc tại huyết mạch năng lượng thế giới. Nếu như Triều Tiên là một ốc đảo cô độc, thì một Iran có hạt nhân sẽ buộc những cường quốc như là Ả Rập Xê Út hay là Thổ Nhĩ Kỳ phải tự vũ trang hạt nhân để tự vệ. Do đó, đối với Mỹ ở năm 2026, việc tấn công Iran không đơn thuần là một hành động quân sự mà là một nỗ lực để ngăn chặn sự phổ biến của vũ khí hạt nhân. Có thể nói, Washington thà chấp nhận rủi ro của một cuộc chiến cục bộ hôm nay còn hơn phải chung sống với một siêu cường hạt nhân khó lường đang nắm giữ eo biển Hormuz mãi mãi. Sự trỗi dậy của học thuyết cưỡng ép. Khác với sự do dự mang tính truyền thống của những thập kỷ trước, chính quyền Mỹ bước vào năm 2026 với một tư duy thực dụng đến mức tàn nhẫn. Sự kiện đột kích và bắt giữ Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro vào đầu năm không đơn thuần là một chiến dịch bắt giữ tội phạm ma túy xuyên quốc gia, mà đó là một tuyên ngôn chính trị đanh thép. Bằng cách hạ bệ một nhà lãnh đạo nằm trong trục chống đối ngay tại Tây bán cầu, Washington đã gửi đi một tín hiệu không thể nhầm lẫn tới các giáo chủ tại Tehran rằng thời kỳ của những lệnh trừng phạt vô thời hạn đã kết thúc và kỷ nguyên của sự can thiệp trực diện đã bắt đầu. Áp lực tấn công Iran lúc này là sự cụ thể hóa của học thuyết Trump, hay còn gọi là học thuyết Monroe trong chiến lược an ninh quốc gia năm 2025. Với sự kết hợp giữa ngoại giao cưỡng bách và sức mạnh quân sự áp đảo, Mỹ không còn tiêu tốn nguồn lực vào những cuộc chiến xa lầy nhằm chiếm đóng lãnh thổ hay là xây dựng quốc gia kiểu cũ. Thay vào đó, họ vận hành chiến lược hòa bình thông qua sức mạnh theo một công thức 3 bước đầy quyết đoán, đó là xác định lợi ích cốt lõi, đàm phán từ thế mạnh và sẵn sàng sử dụng các biện pháp tấn công chính xác để bẻ gãy ý chí đối phương khi các nỗ lực ngoại giao không hiệu quả. Minh chứng rõ nhất là chiến dịch búa nửa đêm hồi mùa hè năm 2025 nhắm vào các cơ sở hạt nhân Fordow và Natanz. Đòn đánh này không nhắm tới một cuộc chiến tranh tổng lực mà là một sự nhắc nhở bằng thuốc nổ, đặt Tehran trước một lựa chọn sinh tử duy nhất, hoặc là quay lại đàm phán với những điều kiện áp đặt từ Mỹ, hoặc là đối mặt với sự sụp đổ hoàn toàn của chế độ. Washington đang sử dụng nỗi sợ hãi về một kịch bản Venezuela tại Trung Đông để buộc Iran phải tự tước bỏ vũ khí hạt nhân, thứ vốn được Tehran coi là bảo hiểm mạng sống cuối cùng của mình. Khi trục kháng chiến lung lay, sự sụp đổ của một đế chế ủy nhiệm. Nhìn vào bản đồ chiến sự Trung Đông đầu năm 2026, chúng ta không thấy một vòng cung Shia kiêu hãnh trải dài từ Tehran đến Địa Trung Hải nữa, mà là một bức tranh tan tác của một hệ thống đang bị xé lẻ. Sau hơn 2 thập kỷ rót hàng chục tỷ đô la, huấn luyện, vũ trang và cử cố vấn cắm rễ sâu vào các lực lượng ủy nhiệm, thì trục kháng chiến, niềm tự hào chiến lược lớn nhất của Iran, đang đứng trước nguy cơ tan rã chưa từng có.
Sự suy yếu này không phải là ngẫu nhiên, mà là kết quả của một chiến dịch nhổ cỏ tận gốc tàn khốc. Tại Liban, Hezbollah vốn được coi là viên ngọc quý trên vương miện của Iran đã bị suy kiệt nghiêm trọng sau các đòn không kích hủy diệt của Israel vào cuối năm 2022, nhắm thẳng vào các kho tên lửa dẫn đường chính xác và hệ thống địa đạo xuyên biên giới. Còn tại Gaza, Hamas gần như đã mất khả năng tác chiến hiệp đồng quy mô lớn bởi hệ thống chỉ huy và kiểm soát bị bẻ gãy, kho vũ khí cũng dần cạn kiệt, các thủ lĩnh chủ chốt thì liên tục bị loại khỏi vòng chiến. Trong khi ở Yemen, lực lượng Houthi đang bị Liên minh hàng hải do Mỹ dẫn đầu bóp nghẹt tuyến tiếp vận từ Biển Đỏ và Ấn Độ Dương, khiến cho dòng chảy vũ khí, linh kiện tên lửa và UAV từ bên ngoài vào bị gián đoạn. Những cuộc tập kích rầm rộ trước đây đang nhường chỗ cho các hành động cầm chừng. Chúng mang tính biểu tượng nhiều hơn là đòn đánh chiến lược. Từ góc nhìn của Washington, đây chính là điểm rơi phong độ tồi tệ nhất của Tehran trong nhiều thập kỷ. Lúc này, quốc gia Hồi giáo giống như một võ sĩ hạng nặng đã tung toàn bộ đội quân hộ vệ ra sàn đấu để che chắn cho mình, để rồi phải đứng chơi chọi trong sự kiệt sức, phơi bày mọi điểm yếu. Các lệnh trừng phạt được siết chặt trong năm 2025 cũng khiến cho nguồn thu từ dầu mỏ sụt giảm mạnh, làm khô cạn dòng tiền vốn dùng để nuôi dưỡng một mạng lưới vệ tinh trải khắp Trung Đông. Cứ như thế, vòi bạch tuộc của Iran vẫn còn đó, nhưng lại không đủ dưỡng chất để duy trì sức bóp. Trong bối cảnh ấy, việc Mỹ điều động các nhóm tác chiến tàu sân bay và đe dọa tấn công trực diện vào các trung tâm chỉ huy của quân đàn Quds không chỉ là đe dọa quân sự, mà là một đòn đánh tâm lý hiểm hóc nhắm vào hệ thống thần kinh trung ương. Mỹ hiểu rằng nếu cắt đứt được sự chỉ huy từ Tehran thì toàn bộ mạng lưới ủy nhiệm còn lại sẽ như rắn mất đầu, tự tan rã và không cần buộc chiến tranh tổng lực. Đây là thời điểm vàng để Washington thực hiện một đòn kết liễu, biến Iran từ một kẻ dàn xếp khu vực trở thành một quốc gia phải chật vật để bảo vệ chính biên giới của mình. Tiếng vọng từ đường phố Tehran. Không thể phủ nhận yếu tố cảm xúc đau xót, nhưng đầy thực dụng trong bàn cờ Mỹ-Iran. Đó là sự khao khát thay đổi đang sục sôi trong lòng xã hội quốc gia Hồi giáo. Bước sang năm 2026, nền kinh tế của nước này không chỉ rạn nứt mà đang đứng trên bờ vực sụp đổ hoàn toàn. Họ kết thúc năm 2025 với GDP đạt 356,51 tỷ đô la và mức bình quân đầu người chỉ là 4.000 đô la, con số quá khiêm tốn trong một đất nước giàu tài nguyên. Dưới sức nặng nghẹt thở của các lệnh trừng phạt mới từ Liên Hợp Quốc và chiến dịch cô lập tài chính gắt gao của Mỹ, đồng nội tệ Rial đã rơi xuống mức thấp kỷ lục chưa từng có, với 1,5 triệu Rial đổi 1 đô la vào cuối tháng 1 năm 2026. Lạm phát phi mã vượt ngưỡng 50% cũng biến cho những nhu yếu phẩm cơ bản trở thành hàng hóa xa xỉ, đẩy hàng triệu gia đình vào cảnh bần cùng và biến các khu chợ truyền thống tại Tehran trở thành những lò lửa bất mãn. Cuộc sống khó khăn kéo dài đã đẩy hàng triệu người dân Iran xuống đường, tạo thành các làn sóng biểu tình đòi thay đổi thể chế. Đáng chú ý, lực lượng tham gia không chỉ là tầng lớp lao động nghèo mà còn có sinh viên, tiểu thương và cả một bộ phận trung lưu vốn từng được xem là trụ cột ổn định của xã hội. Đối với Washington, thời điểm nhạy cảm này rất thuận lợi để tạo ra một cú hích quân sự chính xác. Nếu được tính toán kỹ lưỡng nhằm triệt hạ các trung tâm quyền lực của Iran mà không gây ra thương vong cho dân thường, thì đòn đánh đó sẽ là mồi lửa cuối cùng để thổi bùng lên ngọn khói cách mạng nội bộ. Trên mạng xã hội Truth Social, Tổng thống Trump đã không ngần ngại tiếp lửa cho làn sóng biểu tình khi tuyên bố Mỹ đã khóa mục tiêu và sẵn sàng đến giải cứu nếu chính quyền Tehran dùng bạo lực để trấn áp người dân. Đây là một ván bài tâm lý rủi ro cao, nơi bom đạn được sử dụng như một thứ ngôn ngữ chính trị cực đoan. Mỹ muốn chứng minh cho cả giới tinh hoa lẫn lực lượng an ninh Iran thấy rằng cái giá để duy trì sự đối đầu với thế giới đã vượt quá khả năng chi trả của chế độ. Washington đang chờ đợi một điểm gãy, khoảnh khắc mà sự sợ hãi trước hỏa lực Mỹ lớn hơn nỗi sợ hãi trước chính quyền trung ương, khiến cho bộ máy quyền lực của Tehran tự tan rã từ bên trong trước khi viên đạn đầu tiên của một cuộc chiến tranh tổng lực cần phải khai hỏa. Tái khẳng định vị thế cường quốc duy nhất. Trong bàn cờ quyền lực năm 2026, Mỹ không đơn giản xem Trung Đông là một chiến trường khu vực mà còn là phòng trưng bày cho sức mạnh siêu cường đang được tái cấu trúc. Trong khi Liên bang Nga tiếp tục rút cạn sinh lực bởi cuộc xung đột kéo dài tại Đông Âu, với chi tiêu quốc phòng vào năm 2025 ước tính đã ngốn gần 40% ngân sách liên bang, buộc họ phải hy sinh các ưu tiên kinh tế xã hội trong nước, thì Trung Quốc lại bước vào giai đoạn điều chỉnh chiến lược đầy thận trọng. Bắc Kinh đang dồn lực cho kế hoạch 5 năm lần thứ 15,
từ 2026 đến 2030 nhằm xử lý các điểm nghẽn nội tại như là tăng trưởng chậm, khủng hoảng bất động sản và áp lực dân số già, khiến dư địa cho các cuộc phiêu lưu địa chính trị bên ngoài bị thu hẹp rõ rệt. Trước tình hình ấy, Washington nhận ra một khoảng trống quyền lực hiếm hoi, thời điểm mà không có đối thủ ngang tầm nào đủ khả năng hoặc là đủ sẵn sàng đối đầu trực diện. Lúc này, Trung Đông với vị trí giao thoa giữa năng lượng, hàng hải và an ninh toàn cầu đã trở thành một nơi lý tưởng để Mỹ tái khẳng định vai trò bá quyền, không phải bằng chiếm đóng dài hạn mà bằng khả năng áp đặt trật tự từ xa. Điều này đã được thể hiện rõ trong chiến lược quốc phòng quốc gia công bố vào ngày 23 tháng 1 năm 2026 dưới thời của Tổng thống Trump. Văn kiện đã công khai từ bỏ mô hình xây dựng quốc gia tốn kém và đầy rủi ro từng thấy ở Iraq hay là Afghanistan để chuyển sang học thuyết duy trì sự khuất phục chiến lược, tức là không cần kiểm soát lãnh thổ nhưng phải kiểm soát hành vi của đối thủ. Việc triển khai hơn 50.000 binh sĩ tại Trung Đông cùng với sự hiện diện thường trực của các nhóm tác chiến tàu sân bay, tiêu biểu là USS Abraham Lincoln tại biển Ả Rập là để tạo ra áp lực quân sự thường trực, đủ gần để ra đòn và đủ mạnh để răn đe. Hành động quyết liệt nhắm vào Iran đóng vai trò như một lời cảnh báo có trọng lượng nhất đối với bất kỳ cường quốc nào nhen nhóm ý định thách thức trật tự do Mỹ thiết lập. Bằng cách khuất phục quốc gia Hồi giáo này, Washington vừa có thể làm tê liệt một trung tâm gây bất ổn ở Trung Đông, vừa tái khẳng định vị thế của mình trong một thế giới đa cực đầy hỗn loạn. Cứ như thế, thông điệp hòa bình thông qua sức mạnh không phải gửi đi bằng diễn văn ngoại giao mà bằng tàu sân bay, tên lửa dẫn đường chính xác, cũng như khả năng ra quyết định không do dự. Tuy nhiên, bóng đen của thảm họa vẫn lặng lẽ phủ lên bàn cờ. Khi Washington và Tehran cùng bị cuốn vào logic răn đe, nơi mỗi bước lùi đều bị xem là yếu đuối, còn mỗi bước tiến lên thì đều được tung hô như sức mạnh, thì khoảng trống dành cho sai lầm trở nên mong manh đến đáng sợ. Lịch sử đã từng nhiều lần chứng kiến những cuộc chiến không khởi nguồn từ ý chí chinh phục mà từ một tín hiệu bị hiểu sai, một cuộc trả đũa vượt ngưỡng hay chỉ đơn giản là một quyết định được đưa ra trong khoảnh khắc nóng nảy. Một cuộc chiến giữa Mỹ và Iran vào năm 2026, dù là đòn đánh phẫu thuật hay là xung đột tổng lực, sẽ ngay lập tức kích hoạt một phản ứng dây chuyền làm rung chuyển mọi nền kinh tế, trong đó có cả Việt Nam, quốc gia có độ mở kinh tế lớn và phụ thuộc chặt chẽ vào dòng chảy thương mại toàn cầu. Khi ấy, các thị trường xuất khẩu chủ lực của nước ta như là Mỹ và EU có thể rơi vào tình trạng đình trệ do khủng hoảng năng lượng, qua đó làm giảm nhu cầu tiêu dùng hàng may mặc, điện tử và nông sản. Về mặt chính trị, Việt Nam sẽ đứng trước một bài toán ngoại giao cực kỳ lắt léo. Với tư cách là đối tác chiến lược toàn diện của nhiều cường quốc và là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, nước ta phải khéo léo duy trì quan điểm trung lập giữa áp lực chọn bên. Đây sẽ là liều thuốc thử cho bản lĩnh của nền ngoại giao cây tre trong một thế giới đang bị chia rẽ sâu sắc bởi khói lửa chiến tranh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.